kính mời cùng tiến về sân khấu ông Nguyễn Quốc Hoàng, phó bí thư phường Rạch Dừa, và ông Nguyễn Hoàng Hấu, chủ tịch phường Vũng Tàu. Xin được mời quý vị lãnh đạo, quý vị đại biểu cùng tiến về sân khấu để chúng ta dâng tặng những đóa hoa tươi thắm nhất để cùng chúc mừng cho một khoảnh khắc đặc biệt ngày hôm nay, cùng chào đón năm mới năm 2026. Xin được cảm ơn đạo diễn chương trình, nhạc trưởng và các nghệ sĩ đã cùng cống hiến tài năng và những tác phẩm của mình, những giai điệu âm nhạc tuyệt vời để chúng ta cùng nhau tạo nên một đêm hòa nhạc nghệ thuật thật thăng hoa cảm xúc để đón chào năm mới năm 2026. Xin được cảm ơn quý vị lãnh đạo và mời quý vị cùng hướng mắt trên sân khấu để chúng ta cùng lưu lại những khoảnh khắc tuyệt vời hôm nay. Xin được cảm ơn quý vị lãnh đạo rất nhiều và cảm ơn các nghệ sĩ đã có phần tạo nên những sắc màu và hãy cùng nhau tận hưởng một không gian tuyệt vời sân khấu để đón chào năm mới.
Bạn hãy để lại bình luận